Mùa hè này, các chị đang muốn tìm một dòng chống nắng cho da dầu mụn thì không thể bỏ qua em kem chống nắng SVR bản mới tuýp dài này nhé. Em này có màng lọc chống nắng cải tiến mới từ SVR, chống nắng cực cao, giúp chống hình thành nhân mụn và thâm trên da gây ra bởi tia UV đấy. Thường khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời, da chị em sẽ trở nên dày hơn, lỗ chân lông sẽ bị tắc nghẽn, vina và mụn đầu đen hình thành, mụn trứng cá và các vết thâm xuất hiện đúng không? Vậy thì đừng lo lắng nhé. Kem chống nắng SVR bản mới này sẽ giúp chị em giải quyết được tất cả các vấn đề đó. Em này có chứa niacinamide, salicylic acid giúp điều tiết bã nhờn, hạn chế tăng sinh vi khuẩn, giảm khuyết điểm và giúp bề mặt da mịn màng hơn. Ngoài ra, em kem chống nắng SVR với kết cấu mới giúp đem lại hiệu quả dưỡng ẩm lên đến 8 giờ trong khi vẫn kiềm dầu tối ưu cho chị em nhé. Chất kem lỏng màu vàng nhạt, thẩm thấu nhanh, kem chống nắng SVR bản mới phù hợp cho da dầu, hỗn hợp dầu, da mụn và da treatment. SVR là một thương hiệu dược mỹ phẩm lâu đời nổi tiếng ở Pháp. Thương hiệu này ra đời từ những năm 1962, đã có mặt trên 45 quốc gia và được các bác sĩ da liễu tin dùng. Sản phẩm của SVR được kiểm nghiệm lâm sàng là một ngôi sao sáng trong lĩnh vực chăm sóc và cải thiện làn da. Kem chống nắng SVR bản mới được chị em toàn cầu yêu thích bởi độ chống nắng và dưỡng ẩm tuyệt vời cho làn da dầu mụn. Khi mua hàng tại iLiving, chị em hoàn toàn yên tâm bởi vì hàng hóa có đầy đủ tem phụ tiếng Việt nên không phải lăn tăn về chất lượng sản phẩm. Đồng thời, kem chống nắng SVR bản mới có giá hấp dẫn với mức chiết khấu cao và hàng loạt voucher giảm giá từ iLiving đấy. iLiving có mặt trên mọi nền tảng online, có cửa hàng để bạn ghé thăm, có đội ngũ tư vấn 24/24 luôn đồng hành chăm sóc và giải đáp mọi thắc mắc cho quý khách hàng. Sản phẩm kem chống nắng SVR bản mới đã đạt hàng nghìn lượt bán trên các nền tảng mạng xã hội và nhận được hàng trăm lượt đánh giá tích cực từ phía khách hàng đấy. Hàng chính hãng, giá hạt rẻ, chị em nhanh tay kích ngay vào giỏ hàng đặt hàng nhé.